Hình như là đây thì phải. Tùng à, lâu quá không gặp. Ngồi nước đi. Cô ơi, cho cháu một cà phê đen nhé. Lâu quá không gặp. Dạo này bạn vẫn khỏe chứ? Tôi vẫn khỏe. Ở đây có một bạn nào rồi? À, thời gian gần đây thì tôi đã nghỉ công việc rồi. Hiện tại tôi không còn làm công ty bố tôi nữa. Còn bạn thì sao? Tôi thấy đợt này rất ít khi mà bạn xuất hiện ở trên kia. Tôi thì mới chuyển công tác nên cũng ít có thời gian đi xuống đây. Đợt này thế nào? Ổn chứ? Tôi vẫn ổn thôi. Đợt này bạn tính mở lên xưởng gỗ có rộng lắm không? Tôi cũng tính mở thêm một cái xưởng gỗ nó cũng khá là rộng. Tôi thấy bạn cũng có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực đấy rồi nên tôi cũng muốn nhờ bạn của tôi thiết kế từ công cụ máy móc đến cách bố trí với lại các quạt công nghiệp để cho công nhân người ta làm. Thực ra cái hôm mà bạn nhắn tin cho tôi ấy thì tôi cũng rất là phân vân. Tại vì thời gian gần đây tôi cũng khá là bận. Nhưng mà khi mà biết bạn mở thêm một nơi kinh doanh thế thì thực sự tôi cũng rất là hạnh phúc. Thế đợt này thế nào? Tình yêu tình báo ra sao rồi? Cũng chán lắm bạn ạ, vẫn như thế thôi, vẫn ở một mình. Đôi khi mải công tác quá còn quên cả giờ giấc, không có thời gian đi tìm hiểu các cô gái. Bạn lại trêu tôi rồi. Bạn vừa đẹp trai này, vừa tài giỏi này, thì thiếu gì các cô gái ở bên cạnh. Quan trọng là bạn có muốn hay không thôi chứ. Chắc tại duyên nó chưa đến. Đợt này còn sắp làm cả ông chủ nữa rồi cơ mà. Ông chủ gì đâu bạn, chỉ là kinh doanh nhỏ nhỏ để kiếm chút thu nhập thôi. À thế bỏ qua cái câu chuyện đấy đi. Thế bây giờ tôi muốn hỏi bạn là bạn đã biết cái gì về cái vận hành xưởng gỗ hay là về gỗ rồi? À vâng, cháu xin ạ. Nói về làm bên mảng gỗ này ấy, thì tôi chỉ biết được cách thu, xong rồi lại cách bán, với lại vấn đề của các loại gỗ, với lại tìm những người có kinh nghiệm trong công tác sản xuất. Chứ còn về vấn đề máy móc các thứ thì tôi chưa nắm được. Thế bạn định nhập máy của bên nào? Bên Hàn hay là bên Trung? Tôi tính định nhập máy Hàn. Máy Hàn. Nói chung thì muốn lấy máy đấy về cho nó bảo đảm hơn. Thì kinh phí chắc thì cũng khá khá đấy. Nhưng mà cái thứ nhất là tôi tham khảo trước, xong rồi về tôi sẽ tính lại sau. Bạn là người làm rồi thì tôi muốn hỏi ý kiến của bạn xem. Riêng về máy móc thì tôi chia sẻ thật với bạn, bên Trung Quốc họ làm rất là giỏi. Và tối ưu chi phí, mua của Trung Quốc sẽ rất là rẻ. Rẻ hơn bên Hàn cực kỳ nhiều luôn. Nhưng mà bạn biết rồi, cái gì nó rẻ thì nó cũng có cái mặt hại của nó. Nó cũng không phải là không tốt nhé. Hàng Trung rất tốt và rẻ nữa, giá rất là hợp lý. Nhưng mà đôi khi ấy, nó hay có những cái lỗi vặt. Còn hàng của bên Hàn ấy thì nó đắt hơn nhưng mà nó sẽ bền hơn. Đấy. Tuy nhiên thì xem tùy vào cái tầm nhìn của bạn thôi, tức là bạn muốn làm trong khoảng tầm bao nhiêu năm, ví dụ 10 năm, 20 năm. Nếu mà bạn muốn làm trên 20 năm ấy thì bạn mua máy Hàn là hợp lý. Còn nếu mà bạn tính chỉ làm khoảng tầm 10 năm thôi, hoặc là 10 cùng lắm 15 năm thì máy Trung vẫn đáp ứng rất là tốt mà chi phí lại rất hợp lý nữa. Đấy. Thì tôi là đang muốn tham khảo. Tôi không biết là tôi có vận hành được lâu không, để còn phải do cái nguồn gỗ nữa. Xem nó có bị hạn chế không, hay là cửa nhập vào với lại cửa xuất ra thì còn phải theo thị trường nữa. Cũng rất muốn làm lâu nhưng mà sợ là nguồn gỗ nó không đủ, cũng không tạo được công ăn việc làm cho công nhân. Thế bạn định lấy bao nhiêu máy? Bao nhiêu máy xẻ với máy ép? Tôi tính là lấy khoảng tầm 3 đến 4 bộ đầy đủ. 3 đến 4 bộ máy.
Tức là bây giờ như này nha, tôi nói cái chắc chắn là cái kinh doanh thì tôi sẽ có kinh nghiệm hơn bạn một chút. Đúng rồi. Thì tôi nói với bạn như này. Bây giờ bạn muốn biết là bạn sẽ làm trong 5 năm, 10 năm hay là 20 năm thì bạn cần phải nghiên cứu thị trường. Có cái bước đầu tiên là nghiên cứu thị trường, tức là bạn phải ướm được trong cái khu vực đó có bao nhiêu cái nhà máy gỗ để cạnh tranh với bạn. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai là ở trong khu vực đó có khoảng bao nhiêu tấn gỗ, bao nhiêu nghìn tấn ấy. Và liệu rằng người ta có trồng mới nữa hay không. Đấy, tại vì riêng gỗ, ví dụ gỗ keo người ta chỉ khoảng 5-7 năm thu một lần. Và đương nhiên là nếu mà nó có lợi nhuận tốt người ta sẽ trồng tiếp. Thì nếu mà giả sử như giống chỗ tôi đang làm ấy, ngày trước tôi làm, thì bạn sẽ làm được rất là lâu năm, nó không có một cái vấn đề gì xảy ra cả. Đấy, bạn phải định lượng được cái thị trường trước, sau đó thì mới đến máy móc. Đấy, máy móc các thứ nữa. Thì về vấn đề cung cấp chỗ bọn tôi ấy thì dân thì chủ yếu là công việc nó ở nhà nó không có nhiều, nên là phần lớn là đi xuất khẩu hoặc là đi làm công ty ngoài. Thì cái số lượng cây thì rất là nhiều, nhưng mà tôi cũng không nắm rõ được là sau cái đợt này thì người ta có quyết định là tiếp tục trồng không, hay là người ta định chuyển đổi cái giống khác. Nhưng mà trước tiên là tôi tham khảo ý kiến của bạn để nhập cái số máy ấy. Số máy tôi vừa nói với bạn ấy, nếu như bạn vừa nói thì tôi cũng thấy hợp lý. Tôi cũng không tính là làm được lâu dài, chỉ trong 10 đến 15 năm thôi. Thế thì lấy máy chung cũng được. Nói chung là hợp lý, mà giá cả lại các thứ nó rẻ. Nhưng mà riêng về khoản máy chung ấy, thì bạn phải quen biết với một người làm kỹ thuật hoặc là kết nối được với một người làm kỹ thuật, để khi nào mà cần máy ấy, cần đụng chạm gì đến máy ấy, thì gọi họ để họ lên giải quyết cho mình luôn. Còn nếu không thì nó sẽ làm mất cái thời gian mà công ty nó hoạt động, xưởng hoạt động. Thì chắc chắn là cái vấn đề đấy thì tôi sẽ phải tìm một người, thứ nhất là bên kỹ thuật, cái thứ hai là phải biết tiếng về máy móc, để tìm đến một người về để vận hành máy của chúng tôi. Nhưng mà thật sự hiện tại bây giờ muốn tìm công nhân rất là khó, bởi vì họ đi làm ngoài xa, ít người ở nhà. Thì cái lượng gỗ nó cũng không đồng đều lắm, thì làm kiểu không đạt ngày công người ta cũng không muốn ấy. Nên là tôi cũng muốn bạn giúp. Thực ra cái vấn đề đấy thì nó giải quyết cũng khá là đơn giản thôi. Tôi chia sẻ với bạn là đa phần những người trẻ người ta sẽ đi làm thành phố, nhưng mà những người trung tuổi ấy thì đa phần là người ta sẽ không ngại đi ra ngoài, người ta rất ngại đi ra ngoài để đi làm. Nên là mình có thể nhắm vào cái đối tượng những người trung tuổi để họ vào làm cho mình. Và đương nhiên là cái lương lậu thì chia sẻ cho bạn một bí mật như này. Thực ra ấy, đa phần ở quê mình thì rất là thích tụ họp và nhậu nhẹt. Thì bạn chỉ cần mỗi cuối tuần bạn bỏ thêm một chút, bạn mời anh em đi nhậu nhẹt chẳng hạn, đi ăn uống chẳng hạn. Như vậy là bạn sẽ giữ chân được công nhân. Cái điều này chắc chắn với bạn, tôi thề với bạn. Đấy. Điều đấy thì đơn giản thôi, không có gì khó. Nói chung ấy, bạn cứ giúp tôi đi. Sau vụ này thì tôi sẽ có một khoản để cho bạn hậu hĩnh. Bây giờ bạn có bản vẽ chưa, bản thiết kế chưa? Tôi thì tôi có rồi. Bây giờ chỉ xem cách bố trí nào cho hợp lý thôi. Tôi vẫn muốn hỏi qua ý kiến của bạn. Đây. Thế thì đây để tôi bố trí cho bạn xem nhé. Tức là như này, bạn muốn mấy máy nhỉ? Chính xác là 3 máy hay 4 máy? 3 máy. 3 máy à? Thì bây giờ mình sẽ chia giống như cái xưởng cũ của tôi ấy. Đầu tiên là cái lượng gỗ ấy, bạn muốn đều thì chắc chắn bạn phải, cái mảnh đất chỗ của bạn phải chia ra làm hai. Ở đây. Chia ra làm hai, một bên là để gỗ, một bên là để xưởng. Và cái chỗ để xưởng này ấy, bạn phải chia máy ra. Ví dụ, tôi lấy ví dụ cho bạn. Máy 1 thì nằm ở đây. Chẳng hạn. Máy 2 ấy, chắc chắn là phải cách máy 1 một chút, tại vì thời tiết nó rất là nóng. Thì nó phải cách ra đây. Máy 3 thì sẽ nằm ở khu vực này. Nó phải xen kẽ nhau. Thì hoạt động nó dễ đi lại, rồi là vác gỗ, vác thứ hợp lý. Cho nên tốt nhất theo cách của tôi mà phù hợp nhất ấy, bạn nên lắp quạt trần, quạt ở trên cao ấy. Một cái là ở phần này. Nếu mà bạn quạt thẳng vào máy thì cũng không được. Đấy. Quạt thẳng vào máy thì nó sẽ dễ gây máy nó bị hư hỏng, với cái khí nó lại thổi lại ngược lại vào trong ấy. Thì bạn cứ đặt cho tôi một cái quạt trần ở giữa. Và còn lại thì những cái quạt mà gắn tường ấy, ở các góc. Nếu mà 3 máy thì bạn phải đặt khoảng tầm 6-7 cái quạt. 6-7 cái. 6-7 cái quạt. Tôi cũng có cái thắc mắc như này. Thế trước như bạn làm là cứ trung bình là mỗi máy là khoảng bao nhiêu công nhân?
mỗi máy trung bình phải 3 người. 3 người thì mới chạy kịp được cái đường ray của nó ấy. Một người là đứng chính nhá, một người đứng chính, một người là phụ, còn một người là nẹp ván. Đấy, phải đủ 3 vị trí, thậm chí là 4 người. Tức là với 3 máy thì công nhân của bạn phải khoảng tầm 12 người, 12 người. ít nhất là 12 người thì mới có thể vận hành được 3 máy này. Vâng, tôi hiểu. Còn ngoài ra ấy, bạn phải cần rất là nhiều người phụ. Nếu mà 3 máy ấy, thì phải khoảng tầm 12 người ở ngoài phụ nữa. Tức là 12 người này sẽ chuyên chạy những công việc như kiểu là đưa ván phơi này, rồi là vác gỗ vào này, rồi là vác ném gỗ ra này, rồi là xếp củi này. Thì tổng cộng bạn phải tối thiểu là 24 người. Tối thiểu, đây tôi chỉ cho con số tối thiểu thôi nhé. Tại vì làm việc còn tùy thuộc vào cái thứ nhất là cái làm việc của mỗi người nữa. Đấy, thì tối thiểu phải là 24 người, tùy bạn. So với con số 24 người thì với tôi là hơi khó. Hơi khó à? Ý là bạn đang bị khó về cái điều gì? Tức là không tuyển được hay như nào? Vẫn có người làm nhưng mà thứ nhất là lứa tuổi hơi bị trễ quá. Cái thứ hai là vấn đề là kỹ thuật đứng máy, chưa ai biết, chưa có kinh nghiệm gì. Như này đi. Vậy thì tôi chia sẻ với bạn như này. Bạn muốn làm một lúc 4 máy luôn đúng không? Và 3 máy. Đúng không? Thì bây giờ đầu tiên bạn hãy làm trước khoảng tầm 1 đến 2 máy trước đi. Để cho bây giờ như này, bạn tìm được người làm 1-2 máy trước. Và khi làm được một máy, ví dụ làm được 1-2 máy có kinh nghiệm rồi, thì bạn mới nhập thêm máy này về và đẩy từ người có kinh nghiệm bên này sang bên này. Ý là đào tạo người ấy. Đúng rồi. Tại vì không phải những người bình thường tự nhiên không phải ai cũng biết kinh nghiệm làm gỗ đâu. Đúng rồi. Bên cạnh đó là còn phải bảo hiểm các thứ nữa, tại vì cái gỗ này cũng khá là nguy hiểm đấy nếu mà không có kinh nghiệm. Đấy cũng là vấn đề tôi lo, bởi vì không có kỹ thuật mà đi đứng máy thì là sự hơi nguy hiểm. Nguy hiểm thật, cái này phải công nhận. Thế thì như này, nếu mà bạn không kết nối được với ai thì tôi sẽ kết nối cho. Bạn cứ tìm những người nào mà cứng ấy, thì liên hệ với tôi sẽ cho lên học ở trên xưởng gỗ của bố tôi khoảng tầm 1-2 tuần. Sau đó bạn làm trước một máy đi, bạn mua một máy về làm trước đi. Ngoài ra cái bên gỗ này bạn cũng phải chia ra các khu nữa nhé. Khu gỗ gì ở đây nữa. Và khu này chắc chắn sẽ để trống. Chia ra từng loại gỗ này. Và tốt nhất là bạn nên làm thêm một máy hiên ở đây nếu mà được ấy. Bởi vì cái số lượng công nhân của bạn rất là nhiều. Làm thêm một máy hiên ở đây mình sẽ để thêm tủ lạnh. Ít nhất phải 2 cái tủ lạnh với cái số lượng 24 người này. 2 cái tủ lạnh này. Một cái dàn ghế cho họ ngồi nghỉ ngơi. Và ở đây chắc chắn phải có một cái quạt điều hòa. Đấy, thì mới đáp ứng được cái số lượng công nhân nhiều như này. Còn nếu không thì thực sự rất là khó. Mà James này, tôi thấy bạn trong lĩnh vực này bạn rất là hiểu rõ, hiểu kỹ ấy. Hay là tôi với bạn góp vốn làm chung? Bởi vì là công việc của tôi thì cũng thời gian ra xưởng thì cũng không có nhiều ấy. Tôi lại bị chuyển đến công tác nó hơi xa nên cũng không ra xưởng để xem anh em làm việc được. Hay là tôi với bạn góp vốn làm chung? Chia sẻ thật với Tùng như này, thực ra thì đúng là kinh nghiệm tôi có thật, nhưng mà hiện tại tôi đang khá là khó khăn về cái vấn đề tài chính. Cái này tôi với bạn là bạn bè thân thiết nên tôi mới chia sẻ. Bởi vì từ khi mà tôi quyết định tôi nghỉ công việc của gia đình, của bố tôi, thì gần như tôi ra đi tay trắng. Nên hiện tại tôi không có bất cứ một cái tài sản gì cả. Nên cái việc này chắc là để khi nào đấy. Còn về cái xưởng gỗ mới của bạn cũng như công việc kinh doanh của bạn, tôi đảm bảo rằng là tôi sẽ dùng hết sức toàn bộ những cái năng lực mà tôi có để hỗ trợ bạn trong giai đoạn đầu. Được rồi, nếu bạn đã nói thế thì tôi cũng không ép. Nhưng mà bạn giúp tôi thì tôi rất vui rồi. Đấy thì còn về cái bản thiết kế ấy, thì tôi vẽ qua như này. Ngày mai chúng ta sẽ xem lại cái bản thiết kế của bạn. Nếu mà hợp lý ấy, thì chúng ta cho xây dựng thôi. Được. Mà tôi hỏi thật cái này, bạn định đầu tư cái xưởng gỗ này trong khoảng tầm bao nhiêu tiền?
Theo như tôi tính toán sơ bộ thì tôi định cho số tiền khoảng 5 tỷ. 5 tỷ. Nhưng theo Riêng- bạn thấy thế là nó có ổn không? 5 tỷ thì tôi thấy cũng hợp lý, tại vì máy Trung Quốc mỗi máy là nó sẽ dao động khoảng 800, thời điểm hiện tại là hơn 800 triệu đến 900 triệu. Còn máy Hàn Nhật thì nó sẽ hơn tỷ. Thì 3 máy thì mỗi máy 800, 900 thì 2 tỷ 7. Còn lại bạn còn phải lo tiền nhập gỗ này, tiền giả trước cho công nhân này. Có những cái thời điểm là bạn phải ôm hàng đến tận 2-3 tháng nữa. Đỉnh điểm là đợt vừa rồi có đợt tôi phải ôm hàng 4 tháng. 4 tháng mới đẩy đi được. Tại vì thời điểm đấy trời mưa rất là nhiều, ván không thể nào phơi được. Thì mình phải chấp nhận những tháng mưa như thế, nên là cái số vốn 4 tỷ là tôi thấy là hợp lý. Tôi hỏi này, thế Diệp sau này thế nào rồi? Diệp à? Thời gian gần đây tôi và Diệp đã dọn về sống chung rồi. Cũng là từ cái câu chuyện tôi nghỉ việc đấy. Tức là bố của tôi thì không đồng ý cho tôi và Diệp đến với nhau, cho nên tôi đã quyết định từ bỏ tất cả để về sống chung cô ấy. Vì thế nên là tôi mới ra đi tay trắng. Nhưng mà không sao đâu, chúng ta đều là đàn ông cả mà. Tay trắng không đáng sợ, đáng sợ là mình có nghỉ được hay không thôi. Nghe bạn nói như vậy thì tốt rồi. Tôi nghĩ bạn với Diệp cùng nhau cố gắng thì sẽ có một tương lai sáng ngời thôi. Tôi cảm ơn bạn. Mà cái này tôi chia sẻ qua như này thì bạn hiểu qua rồi chứ? Tôi cũng hiểu rồi. Cái này thì cũng giống với khu thiết kế của tôi. Tôi muốn hỏi bạn bố trí chỗ thế nào cho nó chặt chẽ thôi. Mà tôi đã bố trí cho bạn chỗ nghỉ ngơi ở đây rồi đấy. Bạn đi đường xa này chắc cũng mệt rồi, nên là cứ về nghỉ ngơi trước. Xong rồi mai tôi đưa bạn ra thực tế. Có gì thì tôi cảm ơn bạn trước nhé. Có gì đâu, chúng ta là bạn bè mà. Vậy thì tôi xin phép, tại vì tôi đi đường dài nên là tôi cũng khá là mệt mỏi. Thì tôi xin phép tôi nghỉ trước. Ngày mai bạn gọi tôi sớm nhé. Ok, bạn cứ về, tôi thanh toán cho. Vậy là tôi về trước. Đến bao giờ mình mới có một tình yêu hy sinh tất cả giống như James nhỉ? Hy vọng dự án này sẽ thành công. Nghe bảo quả này nó mất ngon lắm này. Nó hơi chua chua.
rất là thơm đấy. Nếu mà làm mướp nữa chắc là ngon lắm đây. Mình sẽ mang về làm. Cô chăn lợn à cô? Này cô nuôi được nhiều lợn đấy nhỉ? Này cô nuôi được mấy con lợn cô? À, thế cũng là nhiều thôi. Ăn rồi sao ấy mà kêu nhiều luôn.
tí nữa cháu hái xong thì cháu lên cân với cô nhé cô nhé. Vâng.
khu chiều dài của tôi từ đây ra đến kia là khoảng 120 mét. 120 mét. Còn bên chiều ngang này nó rơi vào hơn 80 mét. 80 mét. Thực ra khu vực này nếu mà đặt 3 máy thì thoải mái. Rất là thoải mái luôn. Không gian mọi thứ cũng rất là thoải mái. Được cái là cũng ở ngay mặt đường nữa. Nên rằng là nếu mà bạn làm với gỗ này thì thực sự cái địa điểm này rất là đẹp. Rất là đẹp luôn. Đất này là đất nhà bạn hay là bạn thuê? Đất này là đất thuê. Cái này bạn thuê bao nhiêu tiền một tháng? Hay là năm? Tôi tính theo năm. Thì nó rơi vào tầm trên 50 triệu một năm. 50 triệu một năm. Theo tôi nghĩ bạn nên làm một hợp đồng dài hạn. Ví dụ như là 5 năm hoặc 10 năm. 10 năm là rất đẹp đấy. Bởi vì có rất là nhiều người ta khi mà người ta thấy mình kinh doanh có lợi nhuận thì nếu mà mình làm hợp đồng ngắn hạn có thể họ sẽ lấy lại. Họ sẽ tìm mọi cách để lấy lại cái đất và họ kinh doanh luôn. Nên là ít nhất bạn phải làm hợp đồng 10 năm. Cái thì tôi cũng đã tính đến rồi. Bởi vì trước khi tôi thuê mảnh này thì cũng có nhiều cơ sở đến cũng hỏi ý kiến, chủ cũng nhòm ngó qua nhiều rồi. Nên là tôi nhờ qua mối quan hệ nên mình thuê lại được mảnh này thôi. Làm bên mảng của bạn thì thực sự là có nhiều mối quan hệ, cho nên tìm được những khu đất đẹp như này thì cũng không phải là khó. Cái khu này nó cũng tiện đường với lại khu đông dân nên tôi cũng muốn thuê khu này luôn. Bởi vì cũng có rất nhiều bãi tôi đi xem rồi nhưng mà tôi thấy là bãi này là khả năng là hợp lý nhất. Nhưng mà tôi vẫn đưa bạn ra trải nghiệm bởi vì bạn có nhiều kinh nghiệm hơn tôi trong mảng này. Thì chúng ta đi xem qua thêm phần. Cái diện tích này là quá đẹp rồi. Cái dòng nó như này. Các bạn đặt máy ở bên nào? Bên này. Bên này. Cái khu vực ở ngoài có rất là nhiều gốc cây với lại là nó mát đấy. Thì khu vực này bạn sắp xếp nhiều ghế bàn ghế để cho công nhân, những cái ghế đá này hay là những cái ghế rồi là chỗ uống nước cho công nhân họ có thể nghỉ ngơi ở đấy thì rất là đẹp. Thế còn chính là nếu mà bên kỹ thuật của bạn và bên tôi đến thì bạn sẽ điều cho một người qua đây rồi sẽ làm cái cơ sở như kiểu là ăn ngủ nghỉ tại chỗ luôn, tại xưởng luôn. Tức là bạn muốn xây phòng trọ các thứ luôn. Một cái nhà chẳng hạn như nhà xa ai muốn ở lại nghỉ trưa hay là nghỉ qua đêm nên sẽ làm bên phòng. Thế thì nếu mà do đất này nó đến ở chỗ nào, nó đến ở cái chỗ bọn cỏ kia ở đây đúng không? Thế thoải mái. Thế bạn thoải mái làm được nhà trọ các thứ cho công nhân ở góc này được thoải mái luôn. Nó cũng không mở rộng lắm. Đây chỉ là chủ yếu là những người xung quanh ở đây làm. Chủ yếu để phục vụ cho anh em ở lại chuyên nghiệp, không anh em muốn tăng ca thì phải làm có thời gian nghỉ nhiều hơn. Cái chỗ này của bạn là quá đẹp rồi, rất là hợp lý luôn. Đất ở đây thì chuẩn luôn đấy. Thì như hôm qua tôi cũng có nói chuyện với bạn rồi. Thì bây giờ tôi tính là bạn về làm chung với tôi. Tôi biết là vì cái mảng kinh tế thì bạn bây giờ đang gặp khó khăn. Thì tôi sẽ bỏ mọi chi phí từ A đến Z lo hết thủ tục. Còn lại bạn đến đấy bạn điều hành khu bãi làm cho tôi. Với lại quản lý công nhân thì phần trăm thì tôi sẽ chia cho bạn khoảng 10 đến 15%. Bạn thấy thế nào? Cái này thì để tôi cân nhắc đã. Bạn cứ suy nghĩ kỹ đi, xong trả lời sau cũng được. Tại vì khu vực này cũng rất là xa nhà của tôi đang ở. Cho nên nếu mà đến đây làm việc thì thực sự nó cũng là một cái thử thách. Tôi nghĩ là xem như này là đủ rồi. Nhưng mà còn một cái như này nữa. Riêng làm về gỗ ấy, bạn phải làm rất là nhiều giấy tờ thủ tục. Thì cái này bạn lo hết chưa? Từ những cái thủ tục bên kiểm lâm, công an rồi là
cả phường xã các thứ nữa. Cái này thì thủ tục này thì đây tôi muốn hỏi các bạn này để xem có cái lối đi nào nó dễ hơn không. Thực ra là cái mảng gỗ mà chúng ta đang làm nó là gỗ được cấp phép làm. Cho nên là nếu mà bạn muốn chuẩn nhất ấy thì bạn tìm một luật sư, tìm một người biết về luật, sau đó bạn sẽ gói gọn cho họ, ví dụ là làm những cái giấy tờ về sửa thì nó chỉ dao động khoảng 30 triệu thôi, là họ sẽ lo hết tất cả những cái giấy tờ cho bạn, bạn không phải đau đầu về pháp lý nữa. Đấy. Như thế thì được rồi. Nếu mà cần thiết thì tôi sẽ liên hệ giúp bạn. Thì có gì bạn hãy giúp tôi, bởi vì làm trong mảng này thì bạn hiểu rõ hơn tôi này. Nên tôi hôm qua tôi vẫn nói chuyện bạn là bạn sẽ giúp tôi vấn đề ấy. Rồi sau này tôi sẽ cảm ơn bạn. Cái này thì đơn giản thôi mà, tại vì cái gỗ này của mình được phép nên là làm giấy tờ thì tôi không mệt quá. Có nhất là khoản xây dựng và thuê đất thôi, cái đấy mới là khó. Cái tôi làm xong rồi. Qua tôi với bạn đã tính ấy thì tiền nó là 4 tỷ, nhưng mà theo như cái số tiền này chắc là chỉ khoảng tầm 3 tỷ rưỡi thôi. Thấy số tiền này có hợp lý không? Hôm qua lúc về thì tôi cũng đã tính lại thì cũng chỉ hết tầm con số đấy thôi. Còn thực ra là với 4 tỷ hôm qua về tôi nhẩm lại thì nó vẫn chưa đủ. Thì bản thiết kế của bạn thì hôm qua tôi xem nó đầy đủ chi tiết hơn của tôi. Thì tôi đang muốn hỏi đây là bằng rơi vào bao nhiêu tiền? Hôm qua tôi dự trù tất cả chi phí nó rơi vào 3 tỷ rưỡi. Nhưng mà để mà hoạt động ấy, thì bạn cần phải có thêm 4 tỷ rưỡi. Với cái ngân sách của bạn, nếu mà nó phải 4 tỷ rưỡi thì có bạn Ngân sách như thế thì đấy tôi vẫn trong khả năng tôi xoay sở được. Tôi bây giờ chỉ cần thiếu một người gọi là biết việc như bạn thôi để quản lý giúp tôi. thực ra để những người làm về gỗ và có thể quản lý được thì có nhiều mà, có rất là nhiều. Tôi có thể kết nối với bạn, tại vì ở chỗ tôi thì cũng có rất là nhiều người, chỗ ngày trước tôi làm việc nhưng có nhiều người họ là quản lý rất là tốt. Còn tôi thì tôi cảm ơn cái lời gọi của bạn trước. Tôi sẽ dành thời gian để suy nghĩ. Bao giờ cảm thấy phê thì làm cho tôi. Cái không gian đấy cũng rất là mát mẻ. Có rất là nhiều quán nước xung quanh đây, nó công nhân có thể gia đình nghỉ ngơi cũng được. Khu vực này cũng rất là mát mẻ. Diệp gọi cho tôi xin phép. Anh ở đây. Anh đây. Anh đến nơi rồi. Anh đang cùng với tổng đi khảo sát qua cái khu vực này. Mọi thứ vẫn đang trong kế hoạch và rất ổn. Thế Bến Nhi đi học chưa?
Nó có hỏi gì anh không? Có hỏi anh nhưng mà em bảo là anh đi làm. Chắc là đưa anh Hôm nay em định đi làm gì? Em đi làm cẩn thận nhé. Xong việc thì về với em ấy. Bố có được. Đấy, làm việc đấy. Giao dịch nhé. Diệp cũng gọi cho tôi hỏi thăm một chút. Chúng ta tiếp tục công việc không nhỉ? Đó là về vấn đề ngân sách. Cái vấn đề thứ hai là về vấn đề công nhân. Thì hôm qua bạn nói là công nhân của bạn hơi đau đầu. Bạn đã có phương án. Bây giờ thì vẫn phải tìm được kỹ thuật, còn về công nhân làm thì tôi đã tìm được rồi. Nhưng mà hầu như là họ chưa động chạm đến máy móc vào bao giờ. Nên là tôi sợ là cái vấn đề kỹ thuật, cái vấn đề an toàn cá nhân nên phải cần một người hiểu biết dẫn dắt và chỉ dạy cho họ thì tôi nghĩ là rồi là những các xa lâu lâu tôi mới được về thăm anh em công nhân với công xưởng, không phải là ngày nào tôi cũng phải đến. Cũng đầy rồi đấy. Cái này cao quá. Có lẽ mình không lấy được rồi. Chắc là bằng này cũng đủ rồi. Chắc bằng này cũng đủ được bao nhiêu cũng rồi đấy. Alo. Tôi nghe đây. Cái công việc mà tôi giao cho cậu làm đến đâu rồi, làm xong chưa? Dạ rồi.
Cậu cứ lấy danh sách hết gửi Zalo qua cho tôi nhé. Vâng. Chào cậu nhé. Dạo này công việc ở trong công ty nó như thế nào rồi? Công việc cũng ổn thôi. Qua là không có con trai thì công việc nó hơi nhiều một chút thôi. Thế ông không định nói chuyện với con trai à? Nó không nói chuyện với tôi thôi mà. Tại vì mà tôi phải đi nói chuyện với nó. Thì hai bố con cũng phải ngồi nói chuyện với nhau chứ. Thế ông không thấy gia đình nhà người ta hay à? Gia đình nhà người ta thì con cái rồi sum vầy với bố mẹ. Mà gia đình nhà mình thì con cái thì bỏ đi hết. Thì ông không thấy buồn à? Ông phải xem xét lại một chút về cuộc sống của gia đình. Thế thôi, con cái nó lớn lên thì nó khác có công việc riêng của nó. Cứ kệ nó. Chút sau nó cũng quay về tìm tôi thôi mà. Tôi nghe thấy người ta nói là con trai của ông còn phải đi làm thuê để kiếm tiền kìa. Ông thấy vừa lòng chưa? Thì nó thôi, ai lớn lên cũng phải đi kiếm việc để lấy làm tiền làm thuê mà. Thì cả bà với tôi cũng phải đi làm thuê để kiếm được tiền đấy. Ông mà nói như thế thì tôi không biết khuyên ông như thế nào để cho bố con ông hòa thuận với nhau cả. Tôi chịu ông rồi. Ông phải nói với con cái để cho nó về nhà thì với chứ. Ông để cho con lang thang như thế à? Tôi cũng chịu ông. Thế ông uống cà phê nào. Tôi đi bán đây. Alo ạ? Có phải giấu em Huyền không nhỉ? Vâng ạ, em đây ạ. Chị cũng suy nghĩ kỹ rồi. Chị quyết định là sẽ đến gặp con bé. Dạ vâng ạ. Có thể cho chị ra địa chỉ của gia đình của Diệp được không? Vâng, thế chị quyết định rồi gì? Vâng, thế thì em sẽ cho chị địa chỉ của cháu để chị đến gặp cháu nhé. Vậy là tốt rồi. Hy vọng là hai mẹ con sẽ gặp được nhau, cho con bé nó đỡ vất vả. Mong hai mẹ con sẽ sớm được đoàn tụ. Cô giáo dặn nhiều bài mới chưa? Con ngồi vào đây đi. Vâng. Hôm nay mẹ mới gọi của này. Không biết là Nhi có ăn được không? Sẽ xem nha. Em bảo quả nó chua lắm. Quả này con thích nhé. Con thử ăn thôi. Bây giờ thì mẹ bán cho quả này to hơn. Con ăn thử đi. Con thấy cái này giống như lá mây ấy. Con ăn thử xem. Mẹ ơi, con thấy nó hơi ngon ngon nhưng mà
nó hơi chua chua ngọt ngọt. Thế hả? Cái này thì nó hơi chua một chút, nhưng mà khi nào mẹ sẽ làm mứt quả của quả này thì lúc đấy nó sẽ ngọt hơn. Thế mẹ lấy súp về đây, con lấy vài quả con học bài con ăn nhá. Đây tí mẹ rửa cho. Thế nhìn vào đây đợi nhá. Dạ. Nữa mẹ sẽ mang ra cho Nhi nhá. Đây rồi đây. Mà hai cái bát Nhi rồi. Cái này chua lắm nên là con ăn ít thôi nhá. Ăn ít thôi. Mấy nữa mẹ làm mứt xong rồi mình sẽ ăn. Mình sẽ ngọt hơn đấy. Cái này là mẹ chọn những quả chín cho Nhi rồi đấy. Nhưng mà bây giờ mứt phải để ra cốc mình uống được chứ. Đúng rồi. Thì mứt thì nữa sẽ đi rửa đấy quả đấy xong rồi mình sẽ để phơi khô, ngày mai mình sẽ làm mứt. Mai mình giá ra xong mình cho vào lọ mình lại đợi cho mặt đi. Đúng rồi con gái ạ. Thế thì con ngồi đây chơi ngoan. Mẹ vào chuẩn bị đồ, xong rồi là tí nữa mình sẽ nấu cơm ăn cơm nhá. Mẹ ơi, Sao con? tí mẹ gọi bố đi về nhà ăn cơm với mình nhá, con nhiều chú ghê lắm bố. Được rồi. Thế thì cũng được. Thế thì con ngồi đây chơi ngoan. Lát nữa mẹ sẽ gọi cho bố, không bao giờ bố về nhá. Vâng, con cũng nhớ bố lắm rồi. Con ăn đi, con ăn quả đi. Chơi ngoan nhá.
Kỳ công thật đấy. Cái hạt trong ăn cầm không được. Hạt này hả? Cái hạt này là không ăn được đâu. Sao cái hạt này lại không ăn được? Tại vì hạt trong nó cứng lắm. Con có muốn gọi cho bố không? Có, con nhìn nó bố lắm rồi. Thế mẹ gọi cho bố nhé. Anh ơi. Hả? Con muốn gặp anh một tí này. Bố ơi. Hello gái yêu. Bố ơi, con nhớ bố lắm rồi. Thì bố về với con nhá. Con ở với mẹ ngoan nhá, biết chưa? Vâng. Ăn uống thật giỏi và nhá, ăn phải hết một bát cơm nhá, nhớ chưa? Vâng. Xong là đi học thì phải chăm chỉ nhá, nhớ chưa? Con biết rồi bố ạ. Thế con tối nay con cứ đi ngủ đi, xong là bố về nhá. Vâng. Nếu mà tối nay bố chưa về được thì ngày mai bố về nhá. Vâng ạ, bố ạ. Bố ơi. Xong bố về. Ơi. Bố trên công ty bố phải con tin bố sẽ làm được cái bố ạ. Con tin bố sẽ làm được á? Vâng. Bố sẽ làm hết sức mình luôn nhá. Vâng, con cũng sẽ học bài cố hết sức như bố. Ok. Thế con học bài giỏi, bố về bố có quà tặng cho con nhá. Vâng. Thì bố nhớ giữ gìn Quà sức con khỏe yêu thích nha. lắm nhá. Thế bố giữ gìn sức khỏe nhá. Ok, con gái ở với mẹ giữ gìn sức khỏe nhá. Vâng. Đi bố. Yêu lắm. Bố. Bye bye con gái yêu nhá. Vâng. Bye bye. Bye bye. Thế anh làm việc đi nhá. Em Anh làm việc đây. Vâng. Em cho con đi tắm đã. Mẹ ơi, con thích mẹ tắm lắm. Tí nữa mình sẽ đun nước tắm để tắm nhá. Vâng. Con cố gắng hôm nay mình sẽ ăn cơm trước bố. Xong rồi sau đấy sẽ là xem tối hôm nay bố sẽ về sớm không. Không thì ngày mai bố về với mình nhá. Con cũng đừng buồn nhá. Vâng. Đi vào để đi tắm thôi.